nhờ tôi coi chừng bà Tư tối nay mà. Thì tùy em thôi, nhưng mà anh sẽ ở đây. Ai biết từ giờ tới sáng bà có đi đâu nữa không? Không biết là bà Tư bị vậy lâu chưa? Nào giờ anh có nghe ai nói gì đâu. Đáng lẽ bác Thông phải cho mọi người biết để theo dõi bà Tư chứ. Chắc gì không muốn bà nội bị theo dõi, cho nên ba mới im lặng thôi. Cũng có thể chỉ có mỗi mình anh với em không biết nội bị mộng du cũng không chừng. Sao anh lại nghĩ như vậy? Thì rõ ràng là như vậy rồi. Bây giờ anh tính làm sao? Phải chăm sóc nội kỹ hơn chứ sao. Chắc anh hết dám làm nội buồn nữa rồi. Bệnh này mà cứ hay lo lắng buồn mà thì hay tái phát lắm. Đúng là dạo này bà Tư hay lo buồn nhiều thứ, giống như có người cố tình làm ra chuyện cho bà Tư lo vậy đó. Phải không? Sao nào giờ anh có để ý đâu. Thì tôi thấy có nhiều chuyện liên tục xảy ra với anh Dương nữa, nên tôi mới lo như vậy. Nếu đúng vậy thì ai đứng sau những chuyện này mà làm vậy thì họ sẽ được gì? Tôi không biết. Anh về phòng lấy cái iPad vào đây, anh sẽ canh chừng nội cho em. Em cứ ngủ thoải mái ha. Mộng du là do di chuyển, giết người do mộng du có vô tội hay không? Chuyện gì vậy? Hương Sao vậy? Sao vậy? Tao nè. Sao vậy? Nói nhảm. Mày nằm mơ hả? Một mình. Trời đất ơi, cho dù tao bỏ mày một mình thì mày cũng đừng có la lớn giữa đêm khuya như vậy. Lỡ bắt trai với bà nội vậy thì sao? Tao thấy mà tao mới la chứ. Mà Hương thấy ma ở đâu? Nó ở đây nè. Nó lạnh ngắt, trắng toát, nó còn ám sát vô mặt Hương nữa. Ghê lắm. Trời ơi, mày nằm mơ phải không? Tao không có mơ. Làm gì có ma cỏ nhà này? Chẳng lẽ em tự đi đặt điều? Thì nhiều lúc cũng có người thích đặt điều lắm đó. Hương không có nói láo đâu, thiệt đó. Của ai vậy? Không phải của tụi này. Cho cô chị Thùy. Sáng giờ có thấy nó ở đây đâu. Sao giờ nó nằm đây? Không biết. Bà nội không được khỏe. Đề nghị mọi người là không có được làm ồn như lúc nãy nghe chưa? Ai làm ồn? Nãy giờ chỉ có cô Hương nó làm ồn thôi chứ ai. Đừng có lên giọng dạy đời nghe chưa? Đêm nay con Dì có ngủ với bà nội không? Cả buổi tối em với Dì ở trong phòng nội chứ đâu.
Mà có gì không? Hỏi vậy thôi. Hai người ngủ đi, đừng có làm ồn nữa. Khoan, lấy cái khăn này đi đi, để đây tao ốm lắm. Tưởng anh không về đây chứ. Em muốn tôi qua đêm bên ngoài lắm hả? Anh về lâu chưa? Lâu rồi. Nãy giờ em đi đâu vậy? Em ở trong phòng với nội chứ đâu. Lão. Không tin thì anh cứ qua hỏi nội. Cái gì? Tôi phải đi hỏi nội mấy chuyện này hả? Vậy thì anh đừng hạch sách em nữa. Mới đi gặp Sáu Thái về phải không? Em đã nói em ở trong phòng với nội mà. Ở trong phòng với nội? Bộ cho ăn khăn vậy à? Thì em lạnh. Em ra trại rau chứ gì, đúng không? Không. Không. Mọi người dính đầy bông cỏ vậy à? Nè, có phải em hẹn hò với thằng chó đó không? Không có mà. Em nói đi, có phải em hẹn hò với nó không? Không. Coi chừng tôi giết Sáu Thái đó. Anh đừng có đụng đến Sáu Thái nếu như muốn gia đình này yên ổn. Em hăm dọa tôi hả? Cổ áo anh còn dính đầy son kìa. Đừng có ở đó mà ghen với Sáu Thái nữa. Coi chừng tôi giết em đó. Em liệu hồn nghe chưa? Nếu có ghen thì anh giết tôi đi, đừng có hăm dọa. Nếu có chết tôi sẽ theo ám anh suốt đời. Em về ám tôi, đúng như lời em nguyền rủa đúng không Lan? Anh Năm, có tin của Tám đủ chưa anh Năm? Vẫn chưa. Mà bà Phô nó đẻ rồi đó. Ủa, vậy hả? Rồi sao? Thì bây giờ kêu bà già Bảy Phô xuống trông cháu chứ sao. Càng nghĩ tao càng tức thằng Tám đủ. Đã đi tu vì rừng một lần rồi mà vẫn chưa chừa. Thì thằng Chải cần tiền cho nên mới đi rừng. Ai mà không cần tiền hả mày? Như mày không vợ không con, mày có cần tiền không? Mấy hôm nay không gặp ba Tùng. Đi đâu rồi anh? Nó bên biệt thự á. Mày nhắc tao mới nhớ. Mày quản luôn cái chuyện trài trồn của nó giùm tao luôn nha. Gì kỳ vậy? Tôi đâu có rảnh. Mày làm gì mà mày không rảnh? Thôi được, nhưng mà nói trước nha, lỡ mấy con trộn nó bị mắc dịch mắc gió gì chết, tôi không chịu trách nhiệm đâu à. Còn đỡ hơn không ai cho nó ăn, để nó chết đói. Ủa, chứ không phải ba Tùng hái cà phê cho nó ăn sao? Thì cũng phải có người hái cho nó ăn,
Chứ đâu phải trộn quan đâu mà nó tự kiếm ăn. Mà thằng Ba Tung này cũng thiệt. Tôi mà là nó hả? Tôi không cho nó sướng. Nó khác mày. Tụi ba con trộn có giàu có gì đâu, cũng bày đặt. Tao biểu mày gì á thì mày làm đi. Mà cô Ba Linh kêu mày qua đó có chuyện gì không? Thì hỏi chuyện của thằng cha Tám Đủ á. Thì tôi nói là anh giận cha Tám dữ lắm. Sao mày không nói là tao tức ông Bảy Đôn nữa? Vì Bảy Đôn rủ thằng Tám Đủ nó mới đi rừng. Bảy Đôn người con Ba Linh nói cho bà chửi với mặt tôi hả cha? Ba Linh với Bảy Đôn giấm dúi nhau chuyện mua bán gỗ lậu. Chuyện ông Bảy Đôn đi rừng chắc chắn là do cô Ba Linh sai bảo. Bà cũng thừa biết ai dẫn thằng Bảy Đôn đi rừng. Cần gì kêu mày qua để hỏi chuyện thằng Tám Đủ? Thì bà hỏi thiệt mà. Bà kêu mày qua nhà làm gì thì tao không quan tâm. Nhưng mà mày liệu đó, đàn bà như bà Ba Linh dễ có mấy tay. Thôi tôi qua trại chồn coi cho ba Tùng à. Ở đây nghe ông dạy đời mệt quá. Alo, Thùy đang ở đâu vậy? em đang ở trong bệnh viện. Bảy Phô sao rồi? Chị Bảy khỏe. Anh có tin gì của anh Tám Đủ không? Vẫn chưa. Ủa, anh không đi tìm anh Tám sao? Anh biết đâu mà tìm bây giờ. Nhưng lỡ anh có chuyện gì rồi sao? Thì nó ráng nó chịu chứ sao. Anh biết làm gì bây giờ? Sao anh dửng dưng như nói về người nào xa lạ vậy? Thường ngày Tám Đủ tốt với anh quá mà. Anh đã thề là anh không vô rừng nữa. Thùy có trách anh thì anh cũng đành chịu thôi. Vậy mà cũng bày đặt hỏi thăm chị Bảy làm gì? Vậy thôi nha. Thùy, Tám Đủ ơi, Tám Đủ, mày tê thiệt. Hai người ăn sáng luôn không? Tôi làm cho. Ăn cái gì vậy? Hủ tiếu. Mấy cái món tầm thường này mà ăn cái gì? Để anh Dương anh xuống anh chở tụi tao ra tiệm ăn có phải sướng hơn không? Tại vì gặp hai người nên tôi phải hỏi. Nếu không lại bị bắt lỗi nữa. Cái gì mà hai người? Bộ tụi tao không có tên hả? Thôi, đừng có gây sự nữa. Làm gì bữa nay bà từ bi dữ vậy? Chừng nào bà Thùy về vậy? Tôi không biết. Di Di có biết chị Thùy có cái khăn choàng nào mà màu trắng lắm chấm đỏ không Di? Chị thì có khăn tròn màu trắng. Nhưng màu trắng có lắm chấm đỏ thì tôi không thấy. Vậy cái khăn đó của ai ta? À, tôi nhớ rồi. Ở trong tủ phòng tôi ở có nhiều khăn choàng lắm. Tôi đã từng thấy chiếc khăn choàng đó. Nhưng mà sao chị hỏi? Thì tại vì hôm qua tôi thấy nó rớt ở trong phòng. Hỏi anh Dương thì anh nói là của bà Thùy. Sao lại rớt trong phòng được? Gì à? Dạ. Sáng nay bà Tư dặn nấu súp cho Bảy Phô. Chú mới ra trại rau, hai mứa này còn tươi trong mà. Chú đem xuống bếp cho con nha. Dạ. Nè, làm gì nhìn ổng dữ vậy? Tôi thấy mặt ông này quen lắm. Nhưng mà không nhớ là đã gặp ở đâu nữa. Vậy cũng nói nữa. Thiệt tình á, bà già băng mấy cái món này hoài, bà không ngán hay sao? Bà đợi mày về làm dâu để nấu mấy món đặc sản cho bà ăn đó mà. Cái đó thì hơi bị lâu. Nhưng mà nè, tự nhiên nhớ lại mấy cái chuyện hôm qua bà kể, tôi thấy ớn làm sao á. Tôi còn thấy ớn hơn bà nữa nè.
Nga, em lên trên phòng chào nội một tiếng đi, rồi anh chở hai em về. Nè, đừng nói với nội chuyện hôm qua Hương mới ngủ nha. Em đâu có mớ ngủ. Em thấy ma thiệt mà. Giờ này trước giờ làm gì có ma. Em đừng có nói linh tinh nữa. Em không có nói linh tinh. Vậy chứ anh giải thích sao về cái chuyện cái khăn tự nhiên rơi giữa sàn nhà như vậy? Cái khăn của Thùy, có gì đâu giải thích. Thùy đâu mà Thùy. Con Di nó nói là cái khăn đó không phải của bà Thùy kìa. Di nó mới vô làm, biết gì đâu mà nói. Còn gì nó còn nói là cái khăn nằm trong phòng của nó nữa đó. Vậy anh giải thích đi, tại sao ai đem cái khăn quăng xuống sàn nhà? Thì gió bay nó rớt ra thôi. Có cái khăn mà, làm gì lớn chuyện vậy? Chờ tôi với. Ông ăn sáng chưa? Tôi nấu cho gói mì. Tao uống cà phê ăn sáng rồi. Ông lúc nào cũng sướng hơn ta ha. Mày nói vậy là sao mày? Thì ông sướng hơn anh em tụi tôi. Mày làm con mẹ gì mà cực. Mỗi người có một nhiệm vụ. Ông đừng có tưởng ông ngon nha. Mày nghe nó nói ông Năm. Nghe rồi, mà tôi nói cũng đúng mà. Sao ông đi tìm ba Khá đi. Đó không phải là công việc của tao. Để tôi coi. Đó phải công việc của ông không? Mẹ mày. Tao nghe. Mày kiếm thêm người cho tao được không? Mùa này đang mùa thu hoạch, kiếm người không phải dễ đâu. Mày kiếm cái thứ trôi sông lạc chợ như Tư Rỗ thì khó con mẹ gì. Cái thứ đó khó quản lắm. Tư Rỗ nó quản chứ mày quản đâu mày lo. Cũng được. Nhưng mà nếu có gì á, tao không có chịu trách nhiệm nha. Cái thằng này hôm nay nói chuyện trách nhiệm nữa, mắc cười à. Vậy chứ sao? Tư Rỗ là con dao hai lưỡi. Mày chơi dao á thì phải biết dao bén hay là lục. Hiểu chưa? Chuyện đó của tao, mày khỏi lo đi. Có tin gì của Ba Khá với Bảy Đôn không? Chuyện này tao giao cho Tư Rỗ rồi. Nó đang lùng sục khắp nơi kiếm Bảy Đôn đó. Mày kiếm Bảy Đôn chứ không kiếm Ba Khá hả? Kiếm Bảy Đôn mới lòi ra tiền. Mẹ đó, đừng có nhắc Ba Khá trước mặt tao nữa nha. Thôi nha. Alo, Tư Rỗ hả? Có chuyện gì hả? Mày gặp Bảy Đôn Ba Khá, tuyệt đối không nói gì với tao nghe chưa? Coi như tao chết rồi. Biết rồi, có nhiều đó mà nhắc hoài. Còn nữa, nếu bé Hỷ có hỏi thì mày nói là chưa tìm được Ba Khá với Bảy Đôn. Mọi chuyện cứ thông qua tao, tao nói chuyện với nó. Được rồi. Vậy nha. Chị về rồi hả? Chị Bảy khỏe không chị? Khỏe rồi em. Vậy là mừng rồi. Bà Tư sao? Bà Tư bình thường. Còn mấy người khác thì sao rồi? Anh Dương đưa Nga với Hương đi về rồi. Chị có tưởng là tụi nó về hôm qua luôn chứ. Họ nói ở lại để bà Tư vui, sáng mới về. Vậy bà Tư có vui không? Em không biết. Chị ăn cái gì không? Em làm. Chị vừa ăn ở trong bệnh viện rồi. Có chuyện gì muốn hỏi chị hả? Dạ không. Nghe chị về á là em xuống đây gặp chị liền nè. Chị mới vắng nhà có một bữa, làm cái gì mà dữ vậy? Ủa? Bà nội bị mộng du từ hồi nào vậy?
Ủa, ai nói cho em biết? Chính mắt em nhìn thấy. Nội hả? Vừa ngủ vừa đi, chứ ai thèm nói cho em biết. Tối hôm qua bà Tư đi đâu? Bà nội đi ra ngoài trại rau. Trời lạnh vậy á, mà bà nội chỉ mặc có cái áo phông phanh à. Cũng may là không bị viêm phổi đó. Thiệt là khổ ghê vậy. Mà nội bị vậy từ khi nào? Sau khi Út Lan mất. Chắc là bà nội bị sốc dữ lắm, cho nên mới bị mộng du như vậy. Chị không biết tại sao bà Tư lại bị bệnh như vậy nữa. Nhưng chắc chắn là từ sau khi mà Út Lan bị mất, bà mới lang thang ban đêm. Tối qua bà Tư làm em với anh Tùng hết hồn á. Nếu như mà em không ngủ trong phòng của nội á, thì chắc không ai biết nội đi lang thang đâu. Lẽ ra mọi người phải nói cho tôi biết chuyện này. Chú Thông không muốn, chị đâu có dám nói. Cái gì cũng giấu hết. Lỡ nội có chuyện gì xảy ra thì sao? Mà lâu rồi bà Tư cũng mới bị lại. Không lẽ chỉ có chị với ba em biết thôi hả? Có chú ba Mão cũng biết. Vậy còn dì Ba Linh với Hai Dương? Biết chứ. Vậy là lâu nay người ta đồn đãi biệt thự này có ma là từ bà nội hả? Em đừng có nói như vậy, tội nghiệp bà Tư lắm. Tối hôm qua xảy ra 2 chuyện, làm cho tôi cứ suy nghĩ hoài à. Ngoài chuyện của bà Tư ra còn chuyện gì nữa? Thì Hương nó nói thấy có ma chứ gì. Ủa, hồi nào? Lúc đó em với nội ngủ ở trong phòng, anh thì ngồi ở trên mái. Tự nhiên anh nghe cái tiếng la thất thanh. Anh chạy lên phòng của con Hương. Lúc đó hả, anh thấy mặt con Hương không còn một miếng máu. Nó nói có cái bóng ma đứng ngay đầu giường đó. Bà Tư ngủ rồi, cái bóng trắng ở đâu ra? Anh cũng đang thắc mắc y như em. Chắc là Hương nói láo đó. Lúc nào con Hương nó cũng muốn người khác quan tâm. Nó sợ bị bỏ rơi một mình ở trên phòng, cho nên cô nàng la lên cho mọi người biết chứ gì. Chứ làm gì có cái bóng ma bóng trắng nào ở đây. Bộ Dương với Nga bỏ con nhỏ một mình trong phòng hả? Đúng là độc chiêu. Nhưng mà tiếc là bà nội với ba không có nghe cái gì hết. Cho nên em nghĩ tới bây giờ cô nàng vẫn còn hậm hực lắm mà. Nếu Hương không nói láo thì sao? Nhưng mà nếu như vậy thì bóng trắng xuất hiện là có thật. Cái bóng trắng nó biến mất, nó để rơi cái khăn. Mà cái khăn đó là của chị Thùy đó nghe. Ủa, cái khăn nào của chị? Cái khăn hoàng cổ màu trắng có chấm đỏ chứ cái khăn nào. Khăn lắm chấm đỏ đâu phải là của chị, mà là của ai? Chị không biết. Vậy sao Hai Dương lại nói cái khăn đó là của chị? Sao Dương biết? Chỉ có cái khăn nào mà nói là của chị chứ. Nếu không phải của chị thì chắc chắn cái khăn đó là của bóng trắng để lại. Cái khăn này ghê thiệt á. Ủa, sao em nói vậy? Hôm trước cô Ba Linh kêu em bỏ cái khăn đó đi. Em thấy còn mới, không có nỡ bỏ, nên em mới để vô cái thùng đựng búp bê để dưới cầu thang á. Vậy mà bây giờ nó lại xuất hiện với con mặt xám. Không ghê sao được. Vậy là khi bà nội lấy con búp bê đã kéo theo cái khăn rồi. Nhưng sao nó lại ở trên phòng đó? Phải có người mang nó lên chứ. Nhi, em mang trà lên cho bà Tư đi em. Làm cái gì cội hoài. Tao nghe nè. Anh có tin của bà Khá chưa? Tao không có quan tâm tới bà Khá. Dù gì anh cũng phải nghĩ tới chị Hai Liên. Có thằng Cần nữa. Ngóng thử coi ông ra làm sao rồi. Đừng có lải nhải chuyện bà Khá nữa. Sống chết cái mẹ nó.
Ông nói vậy sao được? Nhà mình có mấy chị em à. Ông đừng có phụ lòng ba má mà. Đừng có đem ba má ra mà làm áp lực cho tao nha mày. Cuộc đời tao sống như chuột, sống mà người ta tưởng chết. Nhà ai vậy? Có phải bà Khá không? Nhưng mà... Miễn bàn. Em nghĩ sao chuyện Hương thấy bóng trắng? Em cũng không tin Hương, tại vì cô ta là người không trung thực. Thiệt ra cái khăn đó là của Út Lan. Hồi còn sống, Út Lan quý cái khăn đó lắm. Nếu Hương nói láo về cái chuyện bóng trắng, vậy còn cái chuyện cái khăn thì sao? Sao cái khăn nó lại rơi ra đúng lúc như vậy? Nếu đó là chiêu trò của Hương thì chị cũng có gì đâu mà thắc mắc. Nó lấy đâu ra cái khăn để dứt trên sàn? Em nghĩ là trong tủ. Có thể những lần mộng du trước nó đem cái khăn trong tủ ra thì sao? Sao Hương biết chuyện cái khăn đó là của Út Lan mà lại lấy ra nhắc ma người khác? Thì chắc là tình cờ thôi. Chị Thì à, mà nào giờ chị có thấy gì không? Chị đâu phải là người yếu bóng vía. Bộ ai yếu bóng vía mới thấy cái khăn đó hả? Sau khi Út Lan mất, bà Tư đổ bệnh. Chú Thông đã thuê nhiều người đến chăm sóc cho bà Tư, nhưng một thời gian ngắn họ đều xin nghỉ hết. Ủa tại sao vậy? Thấy gì á thì họ không có nói, nhưng thiên hạ có đồn ầm lên là nhà mình có oan hồn. Oan hồn? Sao hai tiếng này nghe rùng mình quá vậy? Oan hồn có phải là hồn của người chết oan không? Em làm ơn đừng có giải thích bậy bạ nữa. Nè, bộ cái chết của chị Út Lan có gì khác thường hả? Trợt té ngoài mưa, mất luôn cả đứa con ở trong bụng. Chết như vậy là quá tội nghiệp rồi. Em còn muốn như thế nào nữa? Em cũng chỉ muốn tìm hiểu thôi. Chị làm gì dữ vậy? Người chết cũng đã chết rồi, mình đừng có làm phiền người ta nữa. Nếu thật sự có oan hồn ở trong nhà thì người chết đang làm phiền người sống đó. Với lại mình có làm gì đâu mà phải sợ. Em đừng có nói như vậy mà. Bộ không đúng sao? Họ muốn gì mà làm phiền mình chứ? Em nhất định phải tìm hiểu chuyện này mới được. Sao hôm nay má xuống rẫy chi vậy? Thì lâu lâu má cũng phải xuống coi tình hình sao chứ. Hôm qua Hương thế mà ở trong phòng trên lầu. Con tin nó à? Con nghĩ đó chính là lời nguyền rủa của Út Lan. Đùng bóng. Đó chỉ là lời đồn miệng lúc giận dữ thôi, chứ lời nguyền rủa nào. Lời của Út Lan khi tụi con cãi nhau, con nghĩ đó là lời nguyền rủa. Mà sao lâu nay con không nhắc gì đến chuyện cũ? Tại sao bữa nay lại yếu bóng vía vậy? Nào giờ con có đưa ai về phòng đó đâu. Bây giờ con đưa Nga và Hương về phòng đó. Con nghĩ Út Lan không đồng ý nên phản ứng. Mà cụ thể là con Nga nó thấy gì? Nga không thấy, mà là Hương thấy. Hai đứa ngủ chung mà chỉ có một đứa thấy ma, thật là nực cười. Lúc đó Nga ở phòng của con thì Hương nhìn thấy ma trong phòng của mình.
Đứng ngay đầu giường, la lên thì nó biến mất. Xong rồi mọi người nghe tiếng la, chạy ùa vào. Chỉ thấy có một mình con Hương thôi. Con Hương này nó hiểm thiệt. Nó cố tình nói như vậy đó là để bôi nhọ con Nga, chứ ma quỷ gì. Má nghĩ sâu xa quá. Mấy cái trò đó má thừa sức diễn. Hương thừa biết chuyện con với Nga mà. Làm vậy thì được cái gì? Đàn bà mà, hạ nhục được người khác, được cái gì tự nó biết. Tóm lại là má không tin à? Người sống đáng sợ hơn người chết. Má tin là như vậy đó. Sao má không về biệt thự ở đi? Má không có thoải mái khi nhìn thấy cái bản mặt của thằng Tùng ở đó. Má không thích đối mặt với sự sợ hãi thì đúng hơn. Căm ghét chứ sợ hãi cái gì? Thằng Tùng nó có làm gì đâu mà má ghét nó như vậy. Vậy con có thương nó không? Đối với con nó vẫn là người xa lạ thôi. Nhưng mà đôi khi cách sống của nó làm con thấy khó chịu. Má không có ưa nó. Nhìn thấy cái bản mặt nó là nghĩ tới bà My à? Má là con ruột, mà ông bà ngoại á lại thương bà My nhiều hơn má. Mọi tình cảm yêu thương là dành hết cho bà. Bà muốn cái gì là được cái nấy. Hễ bà muốn á là đáp ứng cho bà liền à. Ông bà ngoại có nói tại sao không má? Ngoại nói á là bà My mồ côi rồi bệnh yếu, cho nên á ngoại muốn bù đắp cho bà. Một phần á là ông bà ngoại của mình á cũng nghĩ tới ba má của bà. Con nghe không thuyết phục lắm. Ngoại con có tánh thương người, chứ có gì đâu mà không thuyết phục. Hồi trẻ bà My cũng mong manh yếu đuối như con Út Lan vậy. Mong manh vậy thường gián số lắm. Nhưng mà mọi người đàn ông đều có cảm giác mình là anh hùng, trước vẻ đẹp yếu đuối mong manh, cần được che chở, như là bà My với Út Lan vậy. Ba con là một trong những người đàn ông như vậy hả? Chứ còn ai nữa. Ba con á lúc nào á cũng mộng mơ lãng mạn như đang trên mây vậy, làm siêu lòng những cô gái xấu xí, ngốc nghếch, vụng về. Nhưng má đâu phải là người vậy. Đương nhiên. Nhưng mà hồi trẻ đó thì má cũng vậy so với bà My. Ba con không hề để ý đến má, dù má có làm đủ mọi cách để được ba con quan tâm. Nhưng cuối cùng thì ba vẫn cưới má mà. Thì cũng như con, cuối cùng cũng cưới được Út Lan đó thôi. Con không thích so sánh vậy đâu. Má không có so sánh, mà má nói cho con hiểu. Trong tình cảm chẳng có cái ngu nào giống cái ngu nào. Má cứ tưởng là mình được hạnh phúc khi được bà nội chọn má để cưới cho ba, chứ không phải là ai khác. Má đâu có ngờ má lầm. Đây là một điều bất hạnh. Con hiểu được cảm giác đó. Con may mắn hơn má. Út Lan nó chết rồi, con có người khác để mà yêu. Còn ba con cứ sống vật vờ bên má, mà hồn vía thì để đâu đâu rồi. Má hận bà My, tới bây giờ vẫn còn hận. Bà My chết rồi, má để cục hận này nè lên đầu thằng Tùng. Cứ thấy nó là má nghĩ đến nỗi đau bị ghẻ lạnh. Tại sao bà nội quyết định cưới má mà không cưới dì My vậy? Nội con chọn người để quản lý trang trại thì đúng hơn là chọn vợ cho con trai của mình. Hồi đó má nổi tiếng là giỏi việc. Khắp cái khu này đàn ông quản lý trang trại chưa chắc bằng má. Nội con cưới dâu để về quản lý cơ nghiệp mà. Bà không thương mà lấy anh chi khổ cả đời vậy không biết. Lúc đó đó ông nội con sức khỏe có vấn đề. Ông dư biết là con trai của mình không thể nào thay thế được ông
lo lắng công việc cho gia đình. Cho nên ông bà nội á, vừa dụ vừa ép buộc. Thế là chia tay tình đầu. Ba cưới má. Dễ vậy sao má? Con thừa biết tánh của ba mà. Không có bản lĩnh, sợ trách nhiệm với cơ nghiệp của gia đình, cho nên ba đành chịu bị ép duyên. Má lúc nào cũng mỉa mai ba hết. Sự thật là như vậy mà. Ba con á gật đầu nhanh đến mức má tin á là ba con với bà My không có cái gì sâu đậm. Nếu có chăng á cũng chỉ là tình cảm du dơ. Nhưng mà má đã làm. Thôi, con phải đi. Con đi đâu vậy? Con lên công ty. Nghe nói thằng Tùng nó đi làm lại. Động lực nào khiến nó quay lại làm việc vậy? Sau chuyện lùm xùm với Hoa Sói, nó muốn chứng minh mình là người đàng hoàng. Có vậy ba mới cho tiền nó mở trang trại nuôi trồn chứ. Thằng Tùng á, nó là ma sống. Nó còn đáng sợ hơn cái hồn ma bóng quế của cô Út Lan nữa. Con liệu chừng đó. Nè, có chuyện gì mà mày cần gặp tao gấp vậy? Không biết Tư Rỗ đâu không? Làm gì? Thì cần thằng Nhã giúp chút chuyện. Mày nói rõ hơn đi. Thằng Nhã làm nghề đâm thuê chém mướn, cho nên gặp thằng Nhã có bao nhiêu đó thôi. Mày muốn Tư Rỗ xử ai à? Sao tôi nói được? Với tao mày còn mà đặt vậy? Vậy thôi. Nè, thực sự là chuyện này tôi chưa có nói được. Tao cho mày hãy tin này. Tư Rỗ đang trốn ở trong rừng rồi. Sao trốn? Thì nó mới xử người, lụm tiền xong, bây giờ phải trốn chứ sao? Bây giờ mày cũng muốn giá cao cỡ nào, thằng Chả cũng không dám làm đâu. Mà thằng Chả giết ai vậy? Mày là bà con với tao. Tao cho mày một lời khuyên như thế này: trộm cắp cờ bạc không được, nhưng đừng bao giờ đúng như cái chuyện như thế này. Là chết chắc. Tao nói ít mày hiểu nhiều đi. Thằng vợ này kiểu ít hiểu nhiều cái gì? Tôi đang nói với tôi vợ đây nè. Mày dính vô cái vụ gì mà nói vậy? Nói ông cũng không hiểu được đâu. Mày nghĩ tao ngu vậy hả? Mày đừng có quanh co nữa. Mày biết là tao đang nói cái gì mà, đúng không? Thì bà Linh muốn tôi xử một thằng, nhưng mà tôi thấy ớn quá, cho nên nhờ Tư Rỗ. Bà muốn mày xử thằng nào? Không giúp được tôi, hỏi tới chỉ cho tiền. Mệt quá. Tao nói cho mày biết, bà Linh là con hổ mang chúa đó. Sao nói vậy? Mày đừng có giả đàn. Mày dính với vụ này là mày tiêu đời này. Vậy tôi không làm yên thư với bà sao? Ăn nói gì cũng nói đi. Mẹ mày thú vừa thôi. Vậy chứ bây giờ tôi phải làm sao đây? Để từ từ tao tính cho. Từ từ cái gì? Họ hỏi tôi từng giờ đi nè. Nè, bà Linh sai mày xử thằng Tùng đúng không? Bà cho mày bao nhiêu tiền để mày làm vụ này? Bà nói tôi muốn nhiều cũng được hết á. Rồi mày tin lời bà. Tao nhắc lại cho mày nhớ, bà Linh là một con cáo già. Anh Bảy à? Anh phụ tôi vụ này đến Bảy. Không được. Sát nhân giả tử. Tao không làm cái vụ này. Mà nè, tại sao mày bán mạng với con mẹ vậy? Thì tôi làm công cho bà. Chủ sai đâu thì tôi đánh đó thôi. Tao biết mày không phải là đứa trung thành mù quáng. Hay là mày đang nằm với con mẹ, cho nên khúc cung tận tụy như vậy, đúng không?
là tiểu đời mẹ. Bà Linh thì bà có tiền, bà chạy trọt không nói gì. Còn người vô tội là mày đó, mày hiểu chưa? Không giúp thì thôi, anh dọa dẫm ra bằng ra không à. Mẹ, không lẽ tao đưa đi được cái chết giọng cây mẹ tôi đi. Thứ gì đâu mà vừa hèn vừa ác, đúng chứ con bò. Alo, tao nghe thấy đã tìm ra bầy đôn. Tao sai từ rổ đưa thằng trai gặp tao. Mày có kế hoạch gì chưa mà làm vậy? Dĩ nhiên là có rồi. Mày cứ đợi bà con. Tao đang chờ từ rổ đây. Thôi nha.